Lốc được cái tấm thép độ dày 25mm và bản rộng là 2 mét anh em nhé. Thì anh em có thể thấy là đằng sau em Dũng đây là chiếc máy nó khá là lớn, vì cái hàng chuyên dụng để chấn lốc những cái đồ dày, nên tất nhiên là cái máy nó phải to rồi. Và bên cạnh đây thì anh em có thể thấy đây là chính là cái màn hình điều khiển. Nó sẽ gồm những các nút phím bấm để điều khiển phần thủy lực lên xuống và những cái bộ điều khiển cảm ứng nhé. Thì cái máy này thì bên em Dũng đang được trang bị cái cấu hình tương đối là tốt. Ví dụ như là cái màn